Tuyến đường Lê Anh Xuân và Hồ Xuân Hương đi qua địa bàn phường Thới Bình và An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đang được Phòng Quản lý Đô thị quận Ninh Kiều triển khai nâng cấp sửa chữa với kinh phí trên 5 tỷ đồng. Hai tuyến đường này được đầu tư xây dựng từ năm 2016, tuy nhiên đến nay đường xuống cấp, hư hỏng nghiêm trọng và bị ngập nước khi triều cường dâng cao, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân. Lần tu sửa này, Phòng Quản lý Đô thị quận Ninh Kiều thực hiện việc thảm nhựa toàn tuyến, kết hợp xử lý lại phần nền đường, cải tạo và lắp đặt mới hệ thống cống thoát nước để tránh tình trạng ngập úng. Dự kiến đến cuối tháng 11 năm nay sẽ hoàn thành công trình này.